Mấy bạn có bao giờ gặp cái cảnh đi giày bút mà bị thân rồng đuôi tôm như này chưa? Thân da bò thì xịn sò biết bao nhiêu mà cái viền cổ nó lại nứt nẻ bong tróc lỡ nét cỡ này là thấy mất điểm toàn tập luôn á. Đi bút á là rất hay gặp cái tình cảnh éo le này nè. Thân da thiệt á thì đi 10 năm cũng không có xi nhê, nhưng mà cái phần viền đệm ở cổ giày do cọ sát nhiều lúc mình vận động với lại thiếu dưỡng ẩm á là nó xơ xác bong tróc đi trước luôn. Nhưng mà hơn cái á là phần da bò của đôi này dầm vẫn còn mướt trượt, không cần phải đụng chạm gì tới hết. Mình chỉ cần xử lý cái phần viền cổ bị nứt nẻ này thôi là em lại đẹp lung linh liền. Ở đây á, tiệm đánh giày sẽ phục hồi bằng cách phủ tỉ mỉ từng lớp màu chuyên dụng lên đúng bon cái chỗ bị hư nè. Nhờ cái vết nứt nó chưa có ăn sâu quá nên mình chỉ cần xử lý bề mặt thôi là đã cải thiện được cái độ thẩm mỹ đáng kể luôn rồi ạ. Và ten, đây là cái kết quả sau khi màu nó khô và ổn định nè. Cái quá trình che khuyết điểm rồi đợi cho sơn nó lấp đầy mấy cái rãnh nứt này á là sẽ diễn ra vỏn vẹn trong vòng 2 tới 3 ngày thôi nha. Bút cưng nhà ai đang bị nứt viền, tróc da bút xua không? Đừng có vội đem cất tổn ngang, gửi liền tấm hình qua inbox cho tiệm để tụi mình túc tác lại phong độ cho em nha.